Sự phát triển của thai nhi tuần thứ 10. Có thể bạn sẽ vui hơn khi biết tin này, bước sang thai kỳ tuần thứ 10 hầu hết các cảm giác mệt mỏi, buồn nôn ở bà bầu sẽ dần dần biến mất. Thậm chí, mụn nhọt trên mặt cũng mất dần để nhường chỗ cho làn da rạng rỡ hơn. Sự thay đổi của mẹ bầu trong thai kỳ tuần thứ 10. 1. Núm vú sậm màu, vẫn là những ảnh hưởng của nội tiết tố trong cơ thể nên vùng da quanh đầu núm vú sẽ bị đậm màu và có những đốm nâu xuất hiện nhiều hơn ở phía bên bề mặt. Ở một số mẹ bầu còn xuất hiện đường màu sẫm nhẹ kéo dài từ rốn đến vùng bụng dưới. 2. Làn da được cải thiện, thời điểm này lượng máu lưu thông trong cơ thể của bạn sẽ cao hơn làm cho làn da cho chị em bớt tái đi mà thêm phần rạng rỡ. Nếu giai đoạn trước bạn lo lắng vì các mụn xuất hiện liên tục thì đây là thời gian mụn sẽ giảm xuống và biến mất dần. Làn da của bạn sẽ được cải thiện đáng kể. 3. Bớt dần triệu chứng ốm nghén, tạm biệt dần các triệu chứng ốm nghén hành hạ bạn suốt 10 tuần qua. Bạn không còn thường xuyên cảm thấy buồn nôn bất ngờ như trước nữa, đó là vì tử cung đã nâng lên khỏi khung chậu để cho bàng quang hoạt động nhiều hơn. Tuy nhiên, một số thai phụ vẫn còn phải đối mặt với cảm giác thai nghén, đây là do cơ địa đặc biệt của từng người. 4. Bà bầu có thể cảm nhận được sự phát triển của em bé ngay bên ngoài bụng bởi bạn sẽ thấy đỉnh tử cung hơi nhô lên và khi nằm ngủ vào ban đêm bạn sẽ thấy mắc tiểu hơn. 5. Nhạy cảm và tâm trạng thất thường, đây vẫn là quãng thời gian chị em hay bị xúc động vô cớ. Bất cứ những tác động từ bên ngoài có thể ảnh hưởng tới tâm trạng của bà bầu. Bởi vậy hãy tìm cho mình một vài thú vui giải trí để thư giãn nhiều hơn trong thai kỳ này. 6. Quan hệ vợ chồng, tùy theo từng trường hợp sức khỏe của thai phụ để bác sĩ chỉ định việc tránh sinh hoạt tình dục hay không. Trên thực tế, vào thời điểm 3 tháng đầu khi chị em phải vật lộn với chứng ốm nghén thì việc quan hệ tình dục trở nên quá tải với nhiều người. Tuy nhiên, ở thời điểm này, nhiều mẹ bầu lại có ham muốn gần gũi với chồng hơn bình thường do sự tăng trưởng mạnh của hormone sinh dục nữ. Bạn không cần phải quá kiêng khem trong thời gian này bởi chưa có bằng chứng cụ thể nào cho thấy việc quan hệ tình dục có thể ảnh hưởng đến thai nhi. Sự phát triển của thai nhi ở tuần thứ 10. Chiều dài của bé sẽ tăng lên khoảng 4 cm và tay trẻ có thể xòe cũng như nắm lại thành hình nắm đấm. Cùng với đó, xương của trẻ cũng bắt đầu cứng lại. Bé bắt đầu những vận động đầu tiên trong bụng mẹ như đá, trườn, vặn, xoay người. Đôi khi những chuyển động mạnh của trẻ sẽ khiến mẹ cảm nhận được đặc biệt rõ ràng hơn ở thời gian sau này. Tủy sống của bé bắt đầu công việc sản sinh ra bạch cầu và đây là những tế bào giúp trẻ phát triển khỏe mạnh và tăng khả năng kháng thể tốt. Cuống nhau của em bé bắt đầu quá trình phát huy vai trò trong việc lọc không khí và các chất dinh dưỡng để cung cấp cho thai nhi phát triển trong bụng mẹ. Lời khuyên cho mẹ mang thai tuần thứ 10. Không cần quá sức tẩm bổ các món bổ dưỡng trong thời gian này. Bởi việc tăng cân sẽ khiến cho chị em khó kiểm soát được cân nặng ở thời gian mang thai sau này. Nếu bạn có lịch đi khám bác sĩ, tốt nhất hãy đặt lịch hẹn trước hoặc đến phòng khám lấy số từ trước để tránh phải mất công đợi lâu. Một vài bà bầu bắt đầu ý tưởng viết nhật ký cho con từ thời điểm này. Chắc chắn đây sẽ là những dòng tâm sự đầy ngọt ngào để khi bé chào đời bạn sẽ dễ dàng ôn lại cho con của mình. Cần thận trọng với những thực phẩm có hại cho thai nhi, đặc biệt là những thực phẩm có nhiễm vi khuẩn Listeria gây ra dị tật thai nhi hoặc sinh non ở bà bầu. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật những kinh nghiệm hữu ích chăm sóc sức khỏe mẹ và bé nhé. Hành trình bỉm sữa nuôi con khỏe dạy con ngoan.